Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh TradingPeer. Trong quá trình xây dựng hệ thống giao dịch thì chúng ta thường dành hàng tháng, thậm chí là hàng năm để nghiên cứu các mẫu hình pricing, các chỉ báo kỹ thuật hay là luyện tâm lý để giao dịch. Nhưng có một yếu tố cực kỳ quan trọng, một sát thủ thầm lặng bao bọc tài khoản của bạn mỗi ngày mà ít ai để ý, đó chính là chi phí giao dịch ẩn. Cùng một thiết lập giao dịch, cùng một điểm vào lệnh chốt lời, nhưng tại sao lợi nhuận thực tế thu về của bạn lại thấp hơn so với mức mà bạn đã tính toán? Và hiện tại có rất nhiều trader đang bị bào mòn tài khoản bởi Showbit và các chi phí ẩn chỉ vì chọn sai tài khoản ngay từ vạch xuất phát. Hiện tại thì Xnet cung cấp một hệ sinh thái khá là đa dạng, bao gồm có Standard, Pro, siêu Showbit và Zero. Và mỗi loại tài khoản sẽ là một công cụ được thiết kế cho một mục đích đánh khác nhau. Trong video ngày hôm nay thì TradingPeer sẽ giúp bạn bóc tách chi tiết từng loại tài khoản này trong năm 2026 và giúp bạn bịt kín những lỗ hổng chi phí và tối ưu hóa dòng vốn. Và một lưu ý nhỏ là giao dịch tài chính luôn đi kèm rủi ro, vậy nên hãy đảm bảo rằng bạn luôn quản lý vốn thật chặt chẽ. Đây là channel TradingPeer, nơi cung cấp những thông tin hữu ích nhất về hoạt động trading trên sàn Xnet. Nếu bạn là người mới đến với TradingPeer, hãy bấm vào nút đăng ký và chuông thông báo ở bên cạnh để có thể nhận được những video mới nhất mà TradingPeer phát hành. Nếu như có thắc mắc nào, bạn hãy để lại bình luận bên dưới video này. Team TradingPeer sẽ giúp bạn giải đáp trong thời gian sớm nhất. Hướng dẫn đăng ký tài khoản và các thông tin update mới nhất về sàn Xnet, chúng tôi để ở phần mô tả và bình luận riêng của video này. Ngoài channel mà bạn đang tìm hiểu thì bạn có thể truy cập vào website của kênh TradingPeer để có thể tìm hiểu những thông tin mới nhất. Trước khi chọn tài khoản thì chúng ta phải hiểu sàn thu phí của chúng ta từ đâu. Thì chúng ta sẽ có 3 nguồn phí chính. Thứ nhất là Showbit, đây là phí chênh lệch giữa giá add, giá mua và giá bid là giá bán. Và sàn sẽ ăn khúc giữa này, Showbit có thể cố định hoặc là thả nổi tùy thời điểm và tùy loại tài khoản nữa nhé. Thứ hai là Commission là phí hoa hồng. Đây chính là số tiền cố định mà bạn phải trả cho mỗi lót giao dịch bất kể là bạn đang thắng hay là thua. Thứ ba là phí swap, chính là phí qua đêm. Nếu như bạn giữ lệnh qua ngày hôm sau thì bạn còn phải trả hoặc là nhận được một khoản phí dựa trên chênh lệch lãi suất của hai dòng tiền. Và có rất nhiều người đặt câu hỏi rằng tại sao giao dịch đã phải nạp tiền rồi mà sàn lại còn thu phí. Thực tế thì phí giao dịch chính là nguồn doanh thu hợp pháp để sàn môi giới duy trì hoạt động. Sàn phải đầu tư vào hệ thống máy chủ, nền tảng giao dịch, kết nối thanh khoản với các ngân hàng và tổ chức tài chính lớn, duy trì đội ngũ hỗ trợ khách hàng, phát triển công nghệ, đồng thời đáp ứng các yêu cầu về quản lý vận hành. Nói một cách khác thì cũng giống như một doanh nghiệp cung cấp dịch vụ, sàn giao dịch cần có nguồn thu để duy trì chất lượng dịch vụ và đảm bảo lệnh của nhà đầu tư được khớp nhanh nhất, ổn định và minh bạch. Vậy cho nên khi mà chúng ta giao dịch thì bạn không thể bỏ hoàn toàn cả ba loại phí này, nhưng nguyên tắc tối thượng là tùy vào việc bạn đánh khung thời gian nào, bạn thích scalping hay là đánh dài hạn thì bạn sẽ phải ưu tiên giảm thiểu một loại phí và chấp nhận loại phí kia. Đó là lý do tại sao các tài khoản khác nhau ra đời và mỗi loại tài khoản sẽ phục vụ một đối tượng khách hàng khác nhau. Và đầu tiên chúng ta sẽ tìm hiểu về nhóm tài khoản tiêu chuẩn, đại diện tiêu biểu cho tài khoản Standard. Đây là loại tài khoản quốc dân và được nhiều người sử dụng nhất trên thế giới. Ưu điểm tuyệt đối của Standard là mức rào cản gia nhập cực thấp và bạn chỉ cần nạp khoảng từ 10 đến 15 đô la tùy thuộc vào cổng thanh toán Việt Nam là đã có thể bắt đầu giao dịch rồi. Và điểm cộng lớn thứ hai là hoàn toàn không bị mất phí commission và được miễn phí swap qua đêm cho các mã giao dịch phổ biến giống như là vàng và tiền tệ chính hay là crypto. Vậy thì nhược điểm của nó là gì? Bù lại cho việc không thu phí hoa hồng thì Xnet sẽ nới rộng Showbit ra một chút. Showbit của Standard là thả nổi, nghĩa là trong điều kiện bình thường thì Showbit có thể chấp nhận được khoảng tầm từ 10 đến 15 bip thôi. Nhưng mà khi có tin tức mạnh như là non-farm hay là CPI, Showbit có thể giãn ra rất là lớn. Vậy thì Standard sẽ phù hợp với nhóm đối tượng nào? Đầu tiên, nếu như bạn là một swing trader, những người đánh theo pricing trên khung thời gian lớn như là H4 hay là D1 và kỳ vọng lợi nhuận từ vài chục cho đến là hàng trăm bip, thì Showbit chênh lệch từ 1 đến 2 bip không phải là một vấn đề lớn. Việc được miễn phí swap qua đêm mới là vũ khí giúp bạn an tâm gồng lệnh hàng tuần, thậm chí là hàng tháng trời, mà không lo bị trừ phí lắt nhắt mỗi ngày. Ngoài ra thì người mới bắt đầu cũng nên dùng Standard để có thể làm quen với nhịp đập của thị trường bằng số vốn nhỏ. Có một hiểu lầm rất nhiều người mắc phải, đó chính là chỉ nhìn vào Showbit để đánh giá tài khoản có tốt hay không. Thực tế thì chi phí giao dịch luôn là tổng của nhiều yếu tố như commission, Showbit và cả phí dự lệnh qua đêm. Với tài khoản Standard thì dù Showbit có cao hơn một chút so với các loại tài khoản chuyên nghiệp, nhưng mà bạn sẽ không mất phí hoa hồng, được miễn phí swap trên nhiều sản phẩm phổ biến. Vì vậy, nếu như bạn là một nhà giao dịch không quá nhiều lệnh hoặc thường xuyên dự lệnh vài ngày, thì tổng chi phí thực tế đôi khi còn tối ưu hơn, chính vì sự cân bằng giữa chi phí, tính đơn giản và mức vốn tham gia thấp. Standard vẫn luôn là lựa chọn phù hợp với phần lớn nhà giao dịch mới trước khi mà họ chuyển sang các tài khoản chuyên nghiệp hơn và khi có kinh nghiệm cao hơn, khối lượng giao dịch tăng lên.
Tiếp theo thì chúng ta sẽ bước sang nhóm tài khoản chuyên nghiệp, yêu cầu mức vốn nạp tối thiểu là 200 đô và khởi đầu cho nhóm này chính là tài khoản Pro. Pro là một sự nâng cấp toàn diện của Standard. Nó giữ lại đặc quyền là không thu phí hoa hồng, tuy nhiên thì mức service của Pro được thu hẹp đáng kể, thấp hơn Standard rất là nhiều. Nhưng mà điểm ăn tiền thật sự của tài khoản Pro là nằm ở cơ chế khớp lệnh của nó. Trong khi hầu hết các tài khoản dùng cơ chế khớp lệnh thị trường là Market Execution, thì tức là các bạn bấm nút, lệnh sẽ khớp bằng mọi giá. Dù có bị trượt giá slip bay do thị trường biến động mạnh đi nữa thì lệnh cũng sẽ khớp. Và điểm nổi bật của tài khoản Pro là được cung cấp cơ chế khớp lệnh tức thì cho một số mã nhất định. Điều này có nghĩa là nếu như bạn bấm buy ở mức giá vàng là 4.000 thì hệ thống sẽ cố gắng khớp đúng với giá 4.000 cho bạn. Và nếu như giá đã thay đổi thì hệ thống sẽ bảo lại cho bạn reward để bạn tự quyết định là có vào lệnh với thời điểm giá này hay không. Và không có chuyện tự động khớp lệnh với giá xấu. Tuy nhiên thì cũng cần hiểu rằng Instant Execution không phải lúc nào cũng tốt hơn Market Execution. Đây là sự đánh đổi giữa tốc độ và độ chính xác. Với Market Execution thì lệnh được gần như là cướp ngay lập tức, nhưng bạn phải chấp nhận khả năng bị trượt giá khi mà thị trường biến động mạnh và có tin tức. Còn với Instant Execution thì bạn có quyền từ chối nếu như mức giá khớp không còn đúng như kế hoạch ban đầu của bạn. Điều này đặc biệt quan trọng với những trader có chiến lược yêu cầu điểm vào lệnh và stop loss chính xác từng bip. Đổi lại, trong một số thời điểm thị trường biến động quá nhanh thì bạn có thể nhận lại thông báo reward và bỏ lỡ cơ hội vào lệnh nếu như không được chấp nhận với mức giá mới. Vì vậy, lựa chọn cơ chế khớp lệnh nào không phụ thuộc vào việc cái nào tốt hơn mà phụ thuộc vào phong cách giao dịch của mỗi người. Vậy thì ai nên dùng Pro? Pro sinh ra dành cho các trader giao dịch theo trường phái phở breakout, cần sự chính xác tuyệt đối vào điểm vào lệnh và cắt lỗ. Nếu bạn đánh khối lượng vừa và lớn và không thích tính toán phí hoa hồng lằng nhằng thì Pro là một sự lựa chọn số 1. Và bây giờ thì chúng ta sẽ tiến đến với bộ đôi tài khoản gây bối rối nhất, chính là Real và Zero. Cả hai tài khoản này đều có chung một mục đích, chính là đưa chênh lệch giá Swap của các cặp tiền chính và vàng về mức tối thiểu, thậm chí là bằng 0.0 bip. Khi mà Swap bằng 0 thì sàn sẽ thu lợi nhuận bằng cách tính phí hoa hồng commission trực tiếp trên mỗi lot mà bạn giao dịch. Vậy thì chúng sẽ khác nhau ở đâu? Sự khác biệt nằm ở cơ cấu tính phí. Siêu Swap với mức chênh lệch cực kỳ thấp và phí hoa hồng được cố định ở mức khoảng 3.5 đô cho mỗi chiều trên một lot. Tức là chúng ta mở lệnh thì sẽ mất 3,5 đô và đóng lệnh thì sẽ mất thêm 3,5 đô và tổng cộng trong một vòng giao dịch thì chúng ta sẽ mất 7 đô cho một lot. Rất là dễ tính toán. Còn đối với tài khoản Zero thì tài khoản này cam kết sẽ duy trì với mức Swap là bằng 0.0 bip cho 95% thời gian trong ngày đối với top 30 sản phẩm hàng đầu. Tuy nhiên thì phí hoa hồng không cố định ở mức 7 đô mà nó bắt đầu từ 0.2 đô la và có thể cao hơn tùy thuộc vào sản phẩm mà bạn giao dịch nhé. Bây giờ thì mình sẽ làm một bài toán thực tế với chi phí khi mà chúng ta sử dụng tài khoản này. Giả sử bạn chính là một scalper chuyên lướt sóng vàng và mỗi ngày bạn đánh khoảng tổng cộng là 5 lot vàng. Nếu như dùng tài khoản Standard thì Swap vàng trung bình khoảng tầm 20 boy và tương đương khoảng tầm 2 bip. Giao dịch 5 lot thì bạn sẽ mất khoảng tầm 100 đô cho chênh lệch giá. Còn nếu như chúng ta dùng tài khoản Real Swap thì Swap gần như là bằng 0. Thì bạn chỉ mất phí hoa hồng cố định là 7 đô và nhân cho 5 lot sẽ là 35 đô. Ở đây thì các bạn đã thấy được cái con số chênh lệch rõ ràng chưa? Khi mà chúng ta dùng Real Swap thì chúng ta sẽ rẻ hơn tiền phí gấp 3 lần. Không chỉ tiết kiệm chi phí mà Swap thấp còn ảnh hưởng trực tiếp đến khả năng kiếm lợi nhuận của chiến lược giao dịch ngắn hạn. Ví dụ một scalper chỉ đặt mục tiêu lợi nhuận khoảng tầm từ 5 đến 10 bip cho mỗi lệnh. Nếu ngay khi mở lệnh bạn đã phải gánh 2 bip Swap, tức là gần 20 đến 40% mục tiêu lợi nhuận đã bị mất trước khi mà thị trường kịp di chuyển. Điều đó buộc giá phải đi xa hơn thì bạn mới có lãi, đồng thời giảm đáng kể tỷ lệ thắng của chiến lược. Ngược lại với tài khoản Real Swap hoặc là Zero thì chi phí được chuyển thành phí hoa hồng cố định, trader có thể tính toán chính xác tinh tổng chi phí từng lệnh ngay từ lúc đầu, giúp việc tối ưu hệ thống giao dịch và kiểm soát hiệu suất trở nên dễ dàng hơn, đặc biệt với những người vào hàng chục hàng trăm lệnh mỗi ngày. Khi đã hiểu rõ bản chất của từng loại tài khoản thì đây chính là bí quyết quản trị vốn nâng cao mà mình thường áp dụng. Đừng bao giờ dùng tất cả trứng vào một rổ, hay nói đúng hơn là đừng bỏ tất cả vốn vào một loại tài khoản duy nhất. Xnet cho phép bạn mở hàng chục tài khoản trên cùng một khu vực cá nhân hoàn toàn miễn phí, vậy nên chúng ta hãy tận dụng nó để làm A/B testing cho hệ thống của chúng ta. Giả sử như bạn có vốn là 1.000 đô nhé, thì bạn có thể mở một tài khoản Standard và nạp vào 200 đô để thử nghiệm các phương pháp mới, rèn luyện tâm lý với khối lượng nhỏ khoảng tầm 0,01 lot. Còn mở một tài khoản Pro, nạp 300 đô để chuyên đánh swing và giữ các lệnh gia hạn để chúng ta sẽ ăn những con sóng lớn. Và cuối cùng là mở một tài khoản Real Swap và nạp 500 đô, dùng chuyên biệt cho việc lướt sóng vàng và các cặp Forex mỗi ngày.
Việc tách biệt này sẽ giúp bạn bảo vệ tâm lý, và nếu như tài khoản lướt sóng bị cháy do rủi ro thị trường thì nó sẽ không ảnh hưởng đến số tiền của bạn đang giữ trong những tài khoản đánh dài hạn. Và đừng quên sử dụng tính năng đổi tài khoản của Xnet để chúng ta dễ quản lý hơn. Tài khoản nào dùng vào việc nào thì hãy đặt tên đúng mục đích của nó. Hơn nữa thì Xnet còn có tính năng chuyển tiền nội bộ, hoạt động 24/7. Nếu như các bạn cần chuyển tiền luân phiên dòng vốn giữa các tài khoản với nhau thì chúng ta có thể chuyển tiền ngay lập tức mà không mất bất kỳ đồng phí nào. Để tóm tắt lại toàn bộ video của ngày hôm nay thì hãy ghi nhớ bức tranh tổng thể này. Thứ nhất là vốn nhỏ, người mới, đánh dài hạn, swing thì lựa chọn tài khoản Standard. Thứ hai, đánh trung hạn, cần khớp lệnh chuẩn và khối lượng lớn thì chúng ta hãy chọn tài khoản Pro. Và lướt sóng vàng, đánh scalping với cường độ cao thì bắt buộc phải dùng Trusabit. Cuối cùng, chạy bot giao dịch EA tự động thì hãy chọn tài khoản Zero nhé. Lựa chọn tài khoản đúng chính là bước quản trị rủi ro đầu tiên và quan trọng nhất trước khi mà bạn đặt bất kỳ lệnh nào. Không có tài khoản nào là hoàn hảo 100%. Chỉ có loại tài khoản phù hợp nhất với phong cách giao dịch và hệ thống giao dịch của riêng bạn. Hy vọng video bóc tách chi tiết này đã giúp bạn có cái nhìn rõ nhất và tự tin đưa ra quyết định tối ưu dòng vốn trong năm 2026. Hiện tại thì bạn đang sử dụng tài khoản nào và bạn có đang gặp vấn đề gì với chi phí giao dịch hay không? Hãy để lại bình luận dưới video này, mình sẽ hỗ trợ và giải đáp cho các bạn. Cảm ơn các bạn đã dành thời gian theo dõi đến cuối video. Đừng quên nhấn like và đăng ký kênh TradingPeer để đón nhận những video thực chiến tiếp theo của kênh nhé. Chúc các bạn đầu tư thành công và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo nhé.